Bạn có bao giờ dừng lại một chút và tự hỏi tại sao màu đỏ lại trông như màu đỏ hay không? Ý mình là làm sao bạn có thể mô tả cái cảm giác nhìn thấy màu đỏ đó cho một người chưa từng thấy màu sắc bao giờ? Hay là cảm giác đau điếng khi lỡ va ngón chân út vào cạnh bàn? Nó có thực sự là cảm giác đau đúng không? Nhưng mà cảm giác đó là gì? Liệu cái màu đỏ mà bạn thấy, cái cảm giác đau mà bạn trải qua có giống hệt với 8 tỷ người còn lại trên trái đất này hay không? Khoa học thần kinh đã có những bước phát triển trong việc giải mã cách thức bộ não hoạt động. Chúng ta biết về neuron, chúng ta biết về synapse, chúng ta biết về cách các vùng não xử lý thị giác, thính giác và cảm xúc. Chúng ta cũng biết về cách mà bộ não lưu trữ trí nhớ như trong video mình để bên dưới phần mô tả. Nhưng mà có một câu hỏi lớn hơn một thứ được trải nghiệm bởi mỗi cá nhân nhưng lại không thể được giải thích thuần túy bằng vật lý được. Đôi khi đó chỉ là có cảm giác nó như thế nào mà thôi. Cái cảm giác thô sơ trực tiếp không thể diễn tả trọn vẹn bằng lời đó chính là trải nghiệm chủ quan của riêng bạn. Trong video hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về qualia. Đó chính là tên gọi cho những cảm giác chủ quan của chính cái trải nghiệm đó. Nó có vẻ như là cái cảm giác đó như thế nào của trải nghiệm. Đây là khía cạnh cực kỳ thú vị của ý thức. Tại sao nó lại quan trọng đến như vậy? Và liệu trí tuệ nhân tạo AI có một ngày nào đó sở hữu qualia, sở hữu ý thức thực sự hay không? Liệu cái gọi là vấn đề khó khăn của ý thức này đã có lời giải đáp? Hay là thế giới nội tâm của chúng ta mãi mãi là một vùng đất bí ẩn? Nếu bạn cũng tò mò như mình đừng ngại bấm like video này, chia sẻ nó với người khác với nha, và giúp mình đăng ký Thư viện nhỏ nữa. Cảm ơn các bạn. Vậy thì chính xác qualia là gì? Thuật ngữ này dùng để chỉ các thuộc tính nội tại mang tính hiện tượng của trạng thái ý thức. Hay nói đơn giản nó là cái chất của trải nghiệm, cái cảm giác như thế nào khi bạn trải nghiệm một điều gì đó. Ví dụ kinh điển là cái đỏ của màu đỏ bạn đang thấy, cái vị ngọt của miếng bánh mà bạn đang ăn, âm thanh réo rắt của một bản nhạc violin, cái cảm giác ấm áp của ánh nắng mặt trời trên da, hay là sự nhói lên của nỗi buồn tất cả những cảm giác đó bản thân chúng chính là qualia. Các nhà triết học thường mô tả qualia có một vài đặc điểm chính. Thứ nhất là nó không thể được diễn tả trọn vẹn bằng lời được. Bạn có thể thử mô tả màu đỏ nhưng mà không từ ngữ nào có thể thực sự diễn tả cái cảm giác khi bạn nhìn thấy nó. Giống như việc là bạn có thể đọc một bài review chi tiết về một loại món ăn nào đó, nhưng mà cái cảm giác lại khác hoàn toàn với việc mình tự nếm thử nó vậy. Thứ hai là cái tính riêng tư. Chỉ có bạn mới có thể trực tiếp trải nghiệm qualia của chính mình mà thôi. Không ai có thể chui vào đầu bạn để biết chính xác bạn đang cảm nhận màu đỏ như thế nào. Thứ ba là cái thuộc tính nội tại. Chúng là đặc tính của chính trải nghiệm chứ không phải là thứ mà trải nghiệm đó đề cập tới. Chúng ta đang nói về cảm giác màu đỏ chứ chúng ta không mô tả chính cái màu đỏ đó. Thứ tư là có thể hiểu trực tiếp được. Bạn sẽ biết ngay lập tức qualia là gì khi mà bạn trải nghiệm nó. Cái điều này đặt ra một thách thức lớn cho khoa học và triết học. Làm sao chúng ta có thể nghiên cứu một cách khách quan những thứ vốn dĩ là riêng tư và chủ quan như là qualia. Để biết nó khó nghiên cứu như thế nào, hãy thử tưởng tượng là có một người mà toàn bộ qualia về màu sắc của họ bị đảo ngược hoàn toàn so với bạn. Ví dụ như khi bạn nhìn thấy màu đỏ, họ lại có cảm giác não của họ giải mã màu đó thành cái mà bạn gọi là màu xanh lá cây và ngược lại. Nhưng mà ngay từ nhỏ họ đã học cách gọi cái cảm giác đó là màu đỏ. Mọi người đều gọi như vậy. Về mặt hành vi thì họ hoàn toàn giống bạn. Dừng lại khi thấy đèn đỏ, gọi quả cà chua là màu đỏ. Vậy làm sao chúng ta biết được cái trải nghiệm chủ quan của họ có giống chúng ta hay không? Bạn có thể dùng vấn đề này để đối chiếu lại với chính mình trong thực tại. Tức là làm sao chúng ta chắc chắn rằng bất kỳ ai khác cũng có qualia giống mình, hay thậm chí là họ có qualia hay không. Nếu qualia là cái gì đó khác biệt hoặc thậm chí vắng mặt mà chức năng và hành vi vẫn y hệt thì qualia phải là một cái gì đó hơn thế nữa. Và liệu ý thức có thực sự cần sự hiện diện của qualia hay không? Để hiểu như thế nào là một cái hành vi thiếu vắng qualia thì bạn hãy tưởng tượng về Mary. Đây là một thí nghiệm tưởng tượng. Mary là một nhà khoa học thần kinh siêu thông minh, sống cả đời trong một căn phòng hoàn toàn là chỉ có màu trắng và đen thôi. Cô ấy học được mọi thứ về mặt vật lý liên quan đến thị giác màu sắc, sóng ánh sáng, tế bào nón, cách não xử lý tín hiệu màu. Cô ấy biết tất cả các sự kiện vật lý có thể xảy ra. Một ngày nọ, Mary được đưa ra khỏi căn phòng và lần đầu tiên nhìn thấy một quả cà chua chín đỏ. Cái câu hỏi là Mary có học được điều gì đó mới hay không? Frank Jackson, người đề xuất ra thí nghiệm này, cho rằng là có. Mary đã học được cái cảm giác như thế nào khi nhìn thấy màu đỏ, chính là qualia của màu đỏ. Nếu như điều này đúng thì kiến thức vật lý hoàn chỉnh trước đây của Mary là chưa đủ để bao hàm mọi khía cạnh của ý thức. Điều này ám chỉ rằng qualia là phi vật chất và quan điểm rằng mọi thứ đều là vật chất là sai lầm. Tất nhiên là có những phản biện, ví dụ như Mary chỉ học được một kỹ năng mới, tức là nhận biết màu đỏ, chứ không phải là một sự thật mới. Hoặc là cô ấy chỉ tiếp cận một sự thật cũ bằng một cách mới mà thôi. Nhưng mà căn phòng của Mary vẫn cho chúng ta thấy rằng qualia là cái gì đó nằm ngoài phạm trù vật lý đơn thuần. Thế thì như thế nào là vật lý và phi vật lý? Chính bản thân bạn được cấu thành từ hàng tỷ các nguyên tử,
Ý thức của chúng ta là sự tương tác của hàng tỷ tế bào thần kinh. Ý thức và hành vi của chúng ta cũng sinh ra từ đó. Nhưng mà giả sử bạn có thể tạo ra một bản sao chép y hệt các yếu tố thuần vật lý đó. Một sinh vật mà trông giống hệt bạn, hành động cũng giống hệt bạn, cấu tạo vật lý giống hệt bạn đến từng nguyên tử. Nó nói chuyện, cười đùa, phản ứng với mọi thứ y như cách mà bạn làm. Nhưng vấn đề là nó không có qualia. Nó vẫn biết la lên khi bị nhéo tay, nhưng lại không thực sự cảm nhận cơn đau. Nếu thấy màu đỏ, nó vẫn bảo đó là màu đỏ, nhưng lại không có cảm giác thực sự. Nó chỉ là một cái máy sinh học phức tạp mô phỏng là hành vi của bạn thôi. Điều này dẫn đến kết luận rằng cấu trúc vật lý không bắt buộc phải tạo ra ý thức, thì ý thức phải là một cái gì đó được thêm vào thế giới vật lý. Vì vậy ý thức và qualia không phải là một hệ quả tất yếu của việc sắp xếp vật chất theo một cách nào đó như là cách đã tạo ra bạn. Và nếu ý thức không chỉ đơn giản là sản phẩm phụ của vật chất phức tạp vậy thì nó là gì và từ đâu ra? Làm thế nào mà một bộ não vật lý lại tạo ra được những trải nghiệm chủ quan như là cảm giác đau, vị ngọt hay là màu đỏ? Đây chính là thứ mà các nhà triết học gọi là vấn đề khó khăn của ý thức. Bạn có thể nghĩ là làm gì có một sinh vật có thể bắt chước bạn giống đến như vậy mà lại không sở hữu cái cảm giác bên trong được. Cái này mới thú vị nè. Bạn có thể không tin, nhưng mà các thí nghiệm tưởng tượng của nhà triết học ngày nay đang trở thành hiện thực. Chúng ta đã tạo ra được những hệ thống mô phỏng được trí tuệ của con người, thậm chí còn vượt trội hơn nữa, đó là trí tuệ nhân tạo AI. Vậy thì câu hỏi là liệu AI có thể có qualia hay không? Bạn có thể xem thêm video lần trước mình đã phân tích là liệu AI có thực sự có ý thức mà mình để bên dưới phần mô tả nha. Còn câu hỏi cuối cùng nữa là liệu chúng ta có thể thêm qualia vào cho AI được hay không? Và cái cảm giác khi bạn đang suy nghĩ về những câu hỏi này là nó như thế nào? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận bên dưới nha. Đến cuối video đừng quên like, share và đăng ký nếu bạn cảm thấy nội dung này hữu ích. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới.